Ta nói cha sống trên nửa đời người rồi, ăn không biết bao nhiêu gói mì tôm mà không bao giờ trong gói mì mà có con tôm. Ủa là sao cha ơi? Chứ con không thấy nè, con thấy tô mì con á, có khi nào mà có con tôm nào không? Trời ơi, có bao nhiêu đó mà cha cũng người ống ra. Ủa là sao? Con ăn mì tôm có bao giờ có con tôm ở trong tô mì đâu. Là sao con? Cha nhìn thấy cái gì đây không cha? Ủa là sao? Thì đôi chiếc đồ